Mến chào tất cả quý vị và các bạn yêu thương. Trong tuần này tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái kinh nghiệm rất là thật của chính bản thân tôi về cái cách để chúng ta có thể nói chuyện một cách khôn ngoan, thưa các bạn. Nói chuyện khôn ngoan là một cái từ khóa rất đáng để chúng ta suy nghĩ. Tại sao chúng ta lại cần phải nói chuyện khôn ngoan? Thì bây giờ nè, tôi thí dụ ha, có hai tình huống để tôi nói thử coi các bạn thấy nó hợp lý không. Cái tình huống thứ nhất là giả sử bạn nói chuyện mà bạn thường xuyên dính vào cái trạng thái bị khắc khẩu. Có nghĩa là nói cái là bị cãi lộn hà, nó mệt gì đâu á. Khắc khẩu là cái thứ nhất. Cái thứ hai là nhiều khi cơ hội để được khắc khẩu nó cũng không có nữa. Có nghĩa là chúng ta bị phớt lờ. Cái tiếng nói của mình không có trọng lượng, mình nói không ai nghe cả. Đó là cái trường hợp thứ nhất. Còn bây giờ cái trường hợp thứ hai thì sao ha? Giả sử bạn nói mà nguyên đám nó ngồi nó nghe răm rắp, tại vì nói có lý quá mà. Rồi thêm cái nữa, mình mở miệng ra, mình không có làm ai phật lòng hết. Kể cả mình đang nói rất là thẳng thắn, cũng không làm ai phật lòng hết. Và đi tới đâu cũng được yêu quý. Thì bây giờ có hai trường hợp á, các bạn trả lời thử coi các bạn khoái số 1 hay số 2. Tôi nói một đứa con nít nó cũng sẽ chọn số 2. Đó là kết quả của giao tiếp khôn ngoan đó các bạn. Và bữa nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn 5 kinh nghiệm. Nó dễ lắm, nó thực tế lắm về cách để nói chuyện một cách khôn ngoan. Cùng xem ngay và luôn các bạn nhờ. Mến chào các bạn đã quay trở lại với chương trình thân thương của chúng ta ngày hôm nay. Chương trình Bài học Kinh doanh được phát sóng vào 7 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh YouTube của Web 5 ngày để xem quá dễ. 7 giờ tối thứ Bảy vào YouTube, gõ từ khóa Bài học Kinh doanh Web 5 ngày, sau đó kéo xuống và chọn một cái đáp án Bài học Kinh doanh Web 5 ngày chính chủ, có cái chấm đỏ đỏ đó, thì bấm vào xem. Thì cái bài đầu tiên là bài mới đó. Rất là đơn giản ha. Chúng ta sẽ quay trở lại với chủ đề chính của chúng ta ngày hôm nay, cách để nói chuyện khôn ngoan dựa trên kinh nghiệm rất là thật của tôi. Và để các bạn dễ xem hơn cái bài giảng này, tôi sẽ phân ra cái bố cục để các bạn dễ nắm ha. Hai cái kinh nghiệm đầu tiên của bài này tôi sẽ bắt đầu bằng một cái ví dụ rất là cụ thể. Có nghĩa là tôi sẽ cho các bạn luôn cái câu nói quyền năng mà các bạn xài câu nói đó, bảo đảm tự nhiên từ giao tiếp vụng về sẽ chuyển qua giao tiếp khôn ngoan. Cái này tôi nói thiệt, hai cái đầu tiên là cụ thể tới mức đó luôn. Vì tôi biết các bạn sẽ cần một cái nền tảng nào nó dễ dễ và nó thấy được luôn kết quả nha. Thấy đã không? Và sau khi mà qua hai kinh nghiệm đầu tiên, tôi sẽ dắt các bạn qua tiếp 3 kinh nghiệm tiếp theo để giao tiếp khôn ngoan. Và đặc biệt là 3 kinh nghiệm sau cùng á, nó sẽ dựa trên những tình huống, những thái độ. Có nghĩa là chúng ta học 1 mà biết tới 10 luôn á các bạn. Nó giống như cái kiểu công thức vậy á. Chúng ta sẽ được học những thứ rất là phổ quát và hoàn toàn có thể lấy cái phổ quát đó và áp dụng cho mọi tình huống của cuộc sống để nói chuyện khôn ngoan. Chịu không? Rồi, bây giờ mình sẽ vô cái kinh nghiệm rất là thực tế số 1 các bạn nha. Xin chào bà con cô bác. Có lẽ bà con cô bác đã chờ đợi và tôi cũng chờ đợi. Hai chúng ta đều chờ đợi thì bây giờ cả hai cùng vào cái bí kíp đầu tiên để có thể giao tiếp, có thể nói chuyện một cách khôn ngoan các bạn nha. Đây là một câu nói khá ngắn thôi, mà các bạn sử dụng câu nói này gần như rất khó để các bạn có thể cãi lộn, để có thể khắc khẩu với người đối diện nha. Cái câu nói quyền năng này sẽ được dùng trong những trường hợp có ai đó chủ động nói chuyện với các bạn, và nhất là trong cái tình huống mà họ than thở, họ muốn tâm sự với bạn, thì bạn xài cái câu này gần như không thể cãi lộn được. Các bạn thấy nôn không? Để các bạn hiểu rõ hơn về cái câu nói này, bây giờ tôi giả định một cái tình huống đi. Bạn nghe phát là bạn hiểu liền. Giả sử bạn là một người con trai đi, các bạn nữ cũng nên nghe cái tình huống này để mà theo dõi theo ha. Tại vì nó cũng đưa qua đưa lại thôi, đơn giản lắm. Thí dụ bạn là một người con trai và bạn có ghệ đi. Ghệ ở đây có thể hiểu là bạn gái, có thể hiểu là vợ đi ha. Thì một ngày đẹp trời, cái cô bạn gái hoặc là cô vợ tới gặp bạn và nói, than thở là anh ơi, da mặt của em tự nhiên lúc này nó ngứa ngứa mà nó nổi mề đai hay là sao đó, em lo quá anh ơi. Em lo quá, không biết có bị gì không.
Đó, bạn nghe bạn cũng lo chứ, tại vì người yêu của mình mà. Cái bắt đầu bạn mới trả lời: không em, thử coi cái hộp kem em đang xài á, nó có ok không? Tại vì bây giờ anh thấy người ta bị dị ứng da cũng nhiều lắm, em coi lại coi làm sao. Đó, bạn nói câu đó tốt không? Quá tốt, tới đây chưa có gì sai cả. Cái bắt đầu cô bạn gái mới trả lời: trời, cái hũ kem ta gần triệu mà làm gì mà dị ứng được? Có đâu, chắc bị gì á chứ không phải bị dị ứng đâu. Cái bắt đầu lúc này bạn nghe, bạn mới trả lời: ủa rồi sao? Bây giờ than thở với tôi là bị ngứa thì bây giờ tôi đề xuất một cái hướng để giải quyết mà. Thì nghe không nghe thôi chứ tự nhiên cái không nghe mà tự nhiên lại khó chịu với tôi là sao? Đó, cái từ đây các bạn thấy tình huống này quen không? Từ đây căng thẳng leo thang. Từ một cái sự tâm sự nhỏ nhỏ cái bắt đầu bà này nóng lên miếng, ông kia nóng lên miếng, rồi cuối cùng hai đứa cãi lộn. Các bạn thấy quen không? Một cái tình huống một trong hai người tâm sự với người kia và người kia thương, cho lời khuyên, tìm cái phương hướng giải quyết, thì cái người còn lại không có chịu và phản ứng lên. Thế là cả hai đứa cãi lộn. Thưa các bạn, cái chàng trai này nè, trong cái tình huống này nghe qua thì có vẻ khôn ngoan, nhưng thực chất giao tiếp như thế là không khôn ngoan đâu. Các bạn bất ngờ lắm tôi biết mà. Nhưng thưa các bạn, từ kinh nghiệm thực tế của tôi khẳng định các bạn, dại dột lắm nếu mà giao tiếp như chàng trai trong cái tình huống này. Vậy thì theo kinh nghiệm của tôi giao tiếp làm sao? Cái này là xương máu của tôi luôn nha, tôi nói thiệt các bạn. Trong tình huống mà có một ai đó, ví dụ như người yêu của tôi đi, tới tìm tôi tâm sự về một vấn đề mà cổ gặp phải thì tôi sẽ hỏi cái câu này đầu tiên. Đầu tiên là tôi trước đi ha. Để mình thể hiện sự thông cảm. Tiếp theo mình sẽ hỏi câu này: em muốn anh lắng nghe em hay là em cần một giải pháp? Tôi nói là nói được câu này là không thể nào cãi lộn được. Mình phải rõ ràng và mình đưa ra một cái đường rất rạch ròi. Để làm gì? Để hỏi chính xác cái người đối diện là họ chỉ đang muốn chia sẻ với bạn và họ cần bạn lắng nghe, hay là họ đang cần bạn cho họ một cái đáp án. Thì cái ông đàn ông mà trong cái tình huống mà tôi vừa nói các bạn ông chưa có nhận ra là liệu cái cô bồ đó là muốn ông đồng cảm hay là muốn ông cho lời khuyên, thì ông đã cho lời khuyên rồi. Trời ơi, chưa, giao tiếp như vậy là ông khôn ngoan. Nhớ nha, phải xài liền cái này trong đời sống. Có người chia sẻ tâm sự với mình, thậm chí là than thở với mình, kể cả đàn ông hay đàn bà, thì phải nói một câu rõ ràng: em muốn anh lắng nghe em hay là em cần giải pháp? Thì cổ trả lời một trong hai thì mình mới bám vào đó để mình giải quyết chứ, đúng không? Cổ nói không, em cần anh lắng nghe thôi, thì ok, mình ngồi mình lắng nghe. Mình ngồi mình nghe một cách chăm chú, mình hỏi đào sâu vô. Thế thôi, họ cần lắng nghe mà, còn họ cần giải pháp. Thì khi mà bạn cho họ giải pháp thì họ không thể nào họ giận các bạn được, họ không thể nào họ cãi các bạn được. Và đây cũng là một cái chiêu tâm lý thưa các bạn. Mình hỏi câu này để mà đẩy cái thế về người bên kia, để họ phải xác định xem họ đang muốn cái gì. Vì rất có thể họ cũng không biết là họ đang cần được lắng nghe hay họ đang tìm một giải pháp, họ cũng không biết. Mình đẩy cái thế khó về họ, bắt họ phải suy nghĩ, và họ sẽ phải suy nghĩ. Và họ đã chọn một trong hai phương án thì chúng ta cứ thế mà làm. Khi mà họ chọn cái cách được lắng nghe, sau đó họ lại đòi một cái giải pháp, thì bạn lấy cái đó bạn nói với họ: ủa hồi nãy em nói anh là em cần lắng nghe thôi mà. Thì tự nhiên họ sẽ điều chỉnh hành vi của họ. Tôi nói rồi, bạn xài cái cách này một cách khéo léo là không thể nào cãi lộn được. Và cái chuyện này không chỉ sử dụng trong tình yêu đâu. Tôi sẽ cho các bạn qua một cái ví dụ khác về cái việc áp dụng cái câu nói quyền năng này trong cái việc nói chuyện với sếp, với đồng nghiệp. Trước khi mà qua phần tiếp theo, tôi mong các bạn giúp chúng tôi bằng cách bấm vào nút like ở bên dưới cái video này nếu các bạn thích nó, hoặc là nút dislike nếu các bạn không thích, và các bạn cứ thẳng thắn nha. Cái việc này thực sự rất ý nghĩa với chúng tôi, tại vì tôi cần nhìn vào số liệu thích hoặc là không thích này để mà chỉnh sửa, để mà hoàn thiện, và những cái video sau nó sẽ hay hơn video trước. Nếu các bạn thấy video sau mà hay hơn cái video trước chắc chắn cái người góp một phần vào đó là các bạn, thông qua cái việc bấm thích hoặc là không thích nha. Các bạn giúp tụi tôi nha. Giờ mà sếp nói chuyện với mấy bạn mà sếp than quá, nhìn sếp thấy tội. Sếp nói là dạo này tình hình công ty mình đi xuống quá, dạo này tình hình nhân lực này nọ xuống quá. Bây giờ bạn thử coi, bạn ngồi bạn nghe sếp thì bạn phản ứng sao? Đừng có vội tôm tóp nói là khuyên sếp theo hướng này hướng kia, hơi dẹp. Chết á nha, phải biết thân biết phận. Cái chức mình nhỏ xíu rồi mình tài lanh chi.
Mình phải xài cái câu thần chú mà tôi vừa chỉ các bạn khi mà nói chuyện với cô bồ á. Đương nhiên, mình xài cái gì nó cũng phải phù hợp. Đừng có lấy cái câu này ra mà nói với sếp kiểu như là: tóm lại bây giờ, anh cần em nghe hay là cần em giúp đỡ? Nói em biết. Chết à, bị đuổi nghỉ ráng chịu à. Mấu chốt ở chỗ là làm ơn linh hoạt mấy ông cố nội. Mình sẽ vẫn nói với sếp một cái câu tương tự như câu mà nói với cô bồ á, nhưng mà theo một cái thế khác. Mình cứ nghe ổng nói đi. Mình cứ ngồi mình dạ. Mình cứ ngồi mình lắng nghe. Và mình nhìn ổng. Để miếng mình sẽ hỏi một cái câu: dạ, em có phụ được anh phần nào không anh? Đó, mình hỏi cái câu đó, bảo đảm tôi nói các bạn là sếp nào cũng tan chảy. Thực chất cái câu đó nó hoàn toàn đồng nghĩa với cái câu là anh muốn em nghe hay là em giúp đỡ anh. Nhưng mà cái câu anh muốn em nghe hay em giúp đỡ anh thì nó trịch thượng, nó cao quá. Mình chỉ sử dụng cái câu đó cho những người ngang hàng và thấp hơn mình thôi. Còn những người chức cao hơn mình hoặc tuổi cao hơn mình thì mình nên xài cái câu này. Cứ nghe đi, rồi nói là em phụ anh được cái gì không anh? Cái câu đó có nghĩa là em giúp anh được hay là anh chỉ cần em lắng nghe thôi á. Đó, thì ổng cần ổng sẽ nói cái để các bạn giúp ổng. Còn ổng không cần, ổng chỉ nói không, tao kể mày nghe chơi thôi. Đó, ở công việc thì nó đơn giản hơn ở nhà, nó ít yếu tố tình cảm. Đương nhiên á, khi các bạn nói câu đó sẽ xảy ra một tình huống là sếp sẽ giao cho bạn một cái công việc nào đó. Nếu mà tôi được sếp giao như thế, tôi nói thiệt tôi mừng. Bản thân tôi là một cái thằng không ngại khó. Sếp giao cho tôi một việc gì đó, nếu việc đó khó luôn á, chứng tỏ ổng tin tôi. Bản thân tôi cũng làm sếp các bạn. Các bạn đừng có tưởng là giao việc cho một nhân viên, đặc biệt là một công việc khó, các bạn đừng có tưởng giao là đì. No, giao thằng đó mà nó làm tầm bậy là sếp hốt hết, sếp chết luôn. Nên các bạn đừng nghĩ là giao việc là đì, không có đâu, tin lắm mới dám giao. Nên bản thân tôi là không có ngại khó, được tin là vui rồi. Mà các bạn phải biết á, cái dòng á mà sếp gặp khó sếp giao á chính là cái dòng mà ông sếp ổng lên trưởng thì ổng sẽ lôi đầu thằng đó lên phó. Các bạn có bao giờ gặp những tình huống đó trong cuộc sống chưa? Cái niềm tin nó quan trọng lắm. Khi mà người ta tin ai á, lính của người ta đó, thì có một cái phần thưởng nào, có một cái sự ưu ái nào thì họ cũng lôi thằng lính mà họ tin nhất á, cho thằng đó hưởng cái đó. Đây là sự thật các bạn. Còn cái dòng á mà tôi nói thiệt các bạn á, gặp cái gì cũng ngại. Sếp giao cái gì cũng thôi em không làm đâu, thôi em, thì bạn vui lòng nhé. Bạn vẫn làm ở công ty đó, nhưng mà để bạn được lên chức thì thôi bạn vui lòng. Không có đâu. Cái dòng ngại khó nó khó lắm. Nên phải nhìn đúng bản chất vấn đề nha. Mở miệng ra nói cái câu là em phụ anh được cái gì, tôi nói thiệt các bạn, tan chảy. Và người ta có giao cho các bạn làm, xem cái công việc đó như là một cơ hội để có được niềm tin với sếp, thì tôi nói thiệt cái con đường thăng tiến của các bạn nó lẹ vô cùng thưa các bạn nha. Vậy thì chốt lại cái câu thần chú trong cái phần đầu tiên này. Nếu với người ngang hàng hoặc là thấp hơn chút xíu, hãy nói cái câu là bạn hoặc là em muốn anh lắng nghe hay là anh giúp đỡ em. Đó. Còn với những người cao tuổi hơn mình hoặc là chức cao hơn mình, hãy nói cái câu là em phụ anh được cái gì không ạ? Đó. Xài đi các bạn ơi. Cả thế giới sẽ yêu các bạn nha. Bây giờ chúng ta sẽ qua tới phần số 2. Thí dụ bạn đang coi video một cách ngon lành, rồi tự nhiên bạn bận đột xuất, bạn không thể coi hết video được. Bạn muốn lưu cái video này lại để khi nào rảnh rảnh bạn coi tiếp, thì cách làm rất đơn giản thôi các bạn. Các bạn giữ ngón tay ở nút lưu ngay bên dưới video này, sau đó tích vào xem sau và bấm xong là ok. Và cái cách để khi mà chúng ta rảnh chúng ta coi lại cái video này thì như thế nào? Rất là đơn giản thôi. Các bạn bật cái app YouTube lên, sau đó các bạn chọn cái tab thư viện và kéo xuống chọn xem sau, thì cái video chúng ta lưu nó sẽ hiện ở giữa ở đây. Mến chào tất cả quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Và tôi chỉ các bạn cách để nói chuyện nó hơi bị khôn ngoan ha. Nếu phần 1 bạn đã biết một câu nói, chỉ một câu đó thôi, nó phòng ngừa và nó hiệu quả bao nhiêu thứ, thì bây giờ qua tới câu thứ 2 này, nó còn phê ác nữa. Phê ác đạn luôn các bạn. Thiệt. Và nó cũng rất đơn giản. Nó là cái mẫu sẵn luôn. Bạn chỉ cần nói theo tôi thôi. Và đặc biệt cái câu nói quyền năng này
nó được áp dụng trong cái môi trường tranh luận, thảo luận, cái môi trường mà chúng ta thường xuyên cãi lộn, thường xuyên bất đồng quan điểm. Thì phải làm sao? Phải nói câu nào để mà hai bên nó không nóng máu, nó không có lôi vào nhau, nó không có thét vào mặt nhau, nó không có chửi thẳng mặt nhau. Đó, giao tiếp khôn ngoan coi vậy cho nó khó. Tuy nhiên nếu chúng ta biết để ý thì chỉ cần nói một câu này thôi thì mọi cuộc tranh luận nó trở nên êm đẹp thưa các bạn. Tôi hỏi các bạn luôn nè, tình huống thực tế luôn, có bao giờ các bạn tranh luận với người khác? Thôi tranh luận thì nó dữ dội quá, thảo luận thôi. Bạn thảo luận với người yêu nè, với vợ chồng nè, và với đồng nghiệp nè. Mới đầu vô á cũng tỏ ra là dễ thương, cũng lịch sự, cũng nói từ từ. Sau đó bắt đầu người mình nó nóng lên, tại vì mình nói mà bên kia nó không nghe, mình nói mà bên kia nó không có hợp tác. Cái bắt đầu mình nóng lên, nhưng mà mình vẫn kìm, mình kìm được một chút. Cái bắt đầu mình tam bành luôn, mình sôi máu lên luôn. Thế là cãi lộn, thế là không nhìn mặt nhau, thậm chí trong nhiều trường hợp là chửi thẳng vô mặt nhau luôn. Đúng không? Quen không? Còn nếu mà bạn không chửi thẳng vô mặt người ta được á, có thể là bạn ở phe yếu hơn thì bạn ngồi bạn im, bạn chịu đựng, nhưng mà trong bụng bạn ghim. Đúng không? Quá quen. Bản thân tôi cũng từng trải qua cái này rồi các bạn ơi. Tôi trải qua quá nhiều rồi, nên tôi khẳng định cái điều tôi nói là vô cùng thực tế luôn, chứ không có chuyện trên mây đâu. Vậy thì làm cách nào để chúng ta khắc phục được cái tình trạng này? Rất dễ thưa các bạn. Một câu này thôi. Trước khi mà đi vào cái phần thảo luận, đi vào cái phần tranh luận dù với bất kỳ ai á, thì các bạn hãy nói cái câu này: bây giờ tôi có ý như vậy. Hoặc là nếu bạn lớn vai hơn thì bạn nói là bây giờ anh có ý như vậy. Nhỏ hơn thì bây giờ em có ý như vậy. Đó, bây giờ anh có ý như vậy nha. Để cho cái cuộc nói chuyện này nó hiệu quả, không mất thời gian của anh, của em, và cũng như là để tôn trọng nhau hết mức, thì anh có một cái luật nhỏ thôi. Tức là bây giờ em nói á, thì anh bắt buộc phải nghe em từ đầu tới cuối, không được chen ngang. Em nói hết rồi anh mới được quyền nói. Đó, mình tôn trọng là phải vậy. Và ngược lại, khi mà em nói xong rồi tới lượt anh nói, thì anh muốn em nghe anh nói hết đi, rồi sau đó em hãy nói. Chịu không? Thường á các bạn, khi mà tôi nói câu này á, 100% là chịu. Tại vì tôi cho người ta lên trước. Các bạn để ý cái cách tôi nói không? Tôi nói là khi mà em nói á, thì bản thân anh sẽ bắt buộc phải nghe em nói tới hết, rồi sau đó mới tới anh nói. Có nghĩa là mình đưa họ ở cái vế trước, thì họ nghe họ xuôi tai lắm. Tôi khẳng định với các bạn, nói kiểu này 100% là chịu hết. Và khi mà họ chịu rồi á, thì bạn nói tiếp một câu nữa. Rồi ok, bây giờ em nói trước đi, anh nghe. Đó, cho người ta nói trước luôn. Trời ơi, cái câu này nó quyền năng lắm các bạn. Các bạn phải thử cho tôi. Thì các bạn đã tạo được một cái luật chơi khi mà tranh luận. Cái nguyên nhân mà mọi người chửi nhau, mọi người rất nóng nảy á, các bạn biết là gì không? Là khi mà cái người này nói, cái người kia chen ngang vô. Cái người này mới nói nửa ý cái ông kia ông chen vô. Thì cái ông mà bị ăn cơm hớt, cái ông mà bị chen ông bực, là ông sôi máu rồi. Mà cái ông mà đi chen ngang người ta đó, thì cái ông này cũng bực luôn. Tại vì ông chen mà ông kia không chịu ngừng nói. Thế là hai đứa đớp. Cuối cùng các bạn thấy gần như mọi cuộc tranh luận, mọi cuộc chửi nhau là bên nào chửi nấy đã thôi. Chửi cho đã cái nư thôi, chứ bên này có nghe bên kia nói đâu. Đúng không? Thế là chúng ta chỉ cần nói một câu đơn giản thôi. Lặp lại nha, lặp lại cho nhớ nha, chứ không phải cố tình câu giờ đâu. Bây giờ anh có ý như vậy, để cho cái cuộc thảo luận của mình nó hiệu quả, và để mình tôn trọng nhau hết mức có thể, thì bây giờ em nói thì anh bắt buộc phải nghe cho tới hết. Khi nào mà em nói xong rồi thì anh mới được quyền nói. Đó, và ngược lại, tới lượt anh nói thì em nghe tới hết. Chịu không? Ok, chịu. Đó, vậy thôi. Và khi các bạn đang nói mà đối phương nó chen lời, thì mình cứ lấy cái thỏa thuận này mình ra mình nói chuyện rất là dễ nói. Tại vì cái luật đâu vào đó cả rồi. Nha, các bạn phải ráng thử nha. Cái chuyện mà người này nói người kia chen vào là một trong những cái nguyên nhân lớn nhất mà khiến người ta sôi máu lên khi mà người ta thảo luận với nhau. Phải nhớ cái này nha. Xài cái câu này thôi là bỏ luôn cái sự chen ngang, cái sự ăn cơm hớt, và triệt tiêu luôn cái nguyên nhân số 1 khiến cho người ta sôi máu. Đương nhiên tôi biết là sẽ có nhiều bạn lo ngại lắm. Tuy là áp dụng cái câu này có thể khắc phục được cái sự chen ngang của người khác, nhưng cái câu này nó đâu có giúp nhiều trong cái việc mà thuyết phục người đối diện nghe theo ý của mình đâu. Nhiều khi nó cũng ngang như cua. Thì thôi các bạn yên tâm đi,
Tôi nói là hai cái phần đầu của cái bài này tôi chỉ các bạn hai câu quyền năng thôi. Hai câu này để xài dễ nhất. Qua tới phần thứ ba, tôi sẽ chỉ các bạn một cái thế tâm lý. Để các bạn xài cái thế này thì các bạn sẽ đưa đối phương vô một cái dòng mà cỡ nào họ cũng phải vui vẻ và chấp nhận cái ý của bạn. Và tôi nói là họ sẽ chấp nhận cái ý đó một cách vui vẻ nha, chứ không phải là miễn cưỡng. Tôi khẳng định nha. Và cái thế thuyết phục đó tôi sẽ hẹn các bạn trong cái tập tiếp theo của series về nói chuyện và giao tiếp này. Tôi hứa các bạn phải nhớ lời của tôi nha. Tôi sẽ hứa các bạn, chỉ các bạn cách để mà thuyết phục người ta nghe theo ý của bạn một cách vui vẻ. Còn riêng cái bài này tôi muốn để mọi thứ nó đơn giản thôi. Tôi chỉ muốn các bạn nhớ hai câu này thôi và hãy xài đi, bảo đảm hiệu quả lắm nha. Rảnh á, các bạn nhớ quay trở lại cái clip này và các bạn kéo xuống cái phần comment đầu tiên á. Nếu mà tôi đã ra cái phần tiếp theo của cái bài này thì tôi sẽ ghim, tôi sẽ để cái link của cái bài tiếp theo ngay cái comment đầu tiên luôn. Nên các bạn nhớ nha. Tại vì thực chất là sản xuất mấy cái video kiểu như thế này nó cũng mất thời gian lắm. Nên là tôi không dám hứa là ngay tuần sau nó sẽ ra cái bài tiếp theo. Nó khó lắm các bạn. Nhiều khi mình làm có nhiều thứ nó không như ý, mình phải sửa tới sửa lui. Nhưng mà tôi hứa chắc chắn với các bạn là phần tiếp theo, cái cách để thuyết phục người ta nghe theo ý của bạn mà không hề quạo, không hề khó chịu. Tôi hứa chắc chắn tôi sẽ làm bài đó. Và bài đó sẽ nằm ở cái comment đầu tiên của cái video này nha. Nhớ kỹ nha. Đó là cái trường hợp sử dụng cái câu mà anh nói thì tôi nghe, mà tôi nói thì anh nghe, trong những cái vai mà nó sàng sàng nhau. Có nghĩa là khi chúng ta ở sàng sàng độ tuổi, sàng sàng vai vế với những người khác thì mình nói cái câu này được. Tuy nhiên sẽ có cái trường hợp mình nói chuyện với một cái người mà hoàn toàn cao chức hơn mình, hoàn toàn cao tuổi hơn mình. Ví dụ như nói chuyện với sếp, ví dụ nói chuyện với người cao tuổi lão niên, thì mình xài cái câu này như thế nào cho nó khéo léo. Thực chất vẫn xài được các bạn. Trong cái tình huống giả sử các bạn nói chuyện với sếp đi, sếp gọi bạn vô phòng riêng với mục đích thảo luận với bạn, mà cái tính của anh cha nội này độc tài lắm nên ngồi mà nói chuyện tay đôi là có thể là bị văng. Thì mình phải biết ý của sếp. Sếp ra vấn đề thảo luận cứ để sếp nói trước và khi mà sếp nói xong rồi bạn bắt đầu bạn nói. Thì khi mà bạn nói á, bạn phải để ý nè, bạn coi cái tính của sếp có hay xen ngang hay không. Nếu mà trường hợp sếp có hay xen ngang á, thì bạn nói cái câu thần chú này cho tôi nha. Dạ anh cho em xin phép được nói ngắn gọn nhưng mà nói hết cái ý. Anh nghe hết cái ý rồi anh góp ý giùm em để mà cái ý của em được nói hết, nó sẽ tốt hơn cho cái công việc này. Đó. Tức là mình lúc nào cũng phải có một cái lý do để thuyết phục sếp im lặng nghe bạn nói. Đó. Thì mình xin nha, giao tế mà gặp cái người vai vế hơn mình hẳn thì mình phải xin. Nó không phải hèn đâu, mà nó thể hiện sự tôn trọng. Các bạn cương làm cái gì khi mà các bạn yếu hơn người ta, không có gì hèn cả. Đó là sự rất lịch sự khi mà mình nói chuyện với một người vai vế lớn hơn mình, hoặc là tuổi cao hơn mình rất nhiều. Thì bây giờ nói chuyện với ông già thì phải xin phép chú, con được nói, đúng không? Đó là văn hóa Việt Nam, văn hóa kính lão đắc thọ mà. Không có gì sai cả, đừng có ai xuyên tạc cái ý này của tôi nha. Dạ, anh ơi, anh cho em xin được nói hết cái ý của mình để cho cái cuộc mà thảo luận của mình nó được đầy đủ hơn. Và em nghĩ là như thế nó sẽ tốt hơn cho cái việc tìm được cái lời giải cho cái vấn đề mà mình đang thảo luận. Đó, mình cứ nói bình thường thì họ sẽ cho mình nói thôi. Quan trọng là sự khôn khéo của mình nha. Ráng xài đi hai câu này. Và một lần nữa tôi lặp lại, ở cái phần tiếp theo tôi sẽ chỉ các bạn, đưa các bạn vào một cái thế tâm lý mà vô cái thế đó cái người kia sẽ đồng ý với những gì bạn nói và họ hoàn toàn không khó chịu, có chiêu có kỹ thuật hết. Đó là một cái thế 5 bước mà tôi hứa sẽ tiếp tục giới thiệu đến các bạn trong bài tiếp theo. Nhớ nha, nhắc hoài cái comment đầu tiên của cái clip này rảnh các bạn quay lại các bạn xem. Khi mà có bài mới thì tôi sẽ để ngay cái comment đầu tiên nha. Rồi, ok, như vậy là trong tuần này thì tôi đã hướng dẫn các bạn một cái cách mà nói chuyện, giao tiếp mà nó khôn ngoan, khôn khéo. Và nó quá dễ đi, tại vì nó đã có cái mẫu câu rồi, đúng không? Nó đã có cái mẫu câu rồi, chỉ cần học thuộc lòng, mà nó cũng ngắn nữa. Học thuộc lòng và xài luôn trong những tình huống thực tế đi, là các bạn đã cải thiện được cái tinh thần và cái tâm thế giao tiếp khủng lắm.
Trong cuộc đời của các bạn rồi đó, bao nhiêu cuộc cãi vã đã bị ngăn chặn lại. Và các bạn làm như thế, đối phương sẵn sàng lắng nghe bạn. Trời ơi, nó ngừa bao nhiêu thứ. Tôi mong là cái bài này sẽ thực sự có ích cho các bạn. Nó dễ lắm rồi. Ráng đi, ráng áp dụng nha. Trời ơi, năn nỉ luôn á. Rồi ok. Vậy thì bây giờ bài này tôi xin phép được dừng lại tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở bài tiếp theo. Các bạn nha, nhớ nha. Comment đầu tiên nhớ nha. Bye bye.